Bài thơ Chiếc bóng, tác giả Phạm Thanh Quang. Giữa trưa hè nóng nực, bé đi bên hàng cây, dưới bóng râm tán lá, đôi má hồng hây hây. Ơ kìa, đàn kiến nhỏ xây tổ nắng chang chang, những cái đầu bé xíu đội đất đi thành hàng. Bé thương đàn kiến nắng, lấy mình làm bóng râm, che mát cho đàn kiến đang xây tổ âm thầm. Bé từ biệt đàn kiến, về nhà mẹ đang chờ, định để chiếc bóng lại cho kiến mượn làm ô. Bé đi bóng cũng bước, ý của bé chẳng thành. Sao chiếc bóng xấu thế, không đứng được một mình. Bài thơ Chiếc bóng, tác giả Phạm Thanh Quang. Giữa trưa hè nóng nực, bé đi bên hàng cây, dưới bóng râm tán lá, đôi má hồng hây hây. Ơ kìa, đàn kiến nhỏ xây tổ nắng chang chang, những cái đầu bé xíu đội đất đi thành hàng. Bé thương đàn kiến nắng, lấy mình làm bóng râm, che mát cho đàn kiến đang xây tổ âm thầm. Bé từ biệt đàn kiến, về nhà mẹ đang chờ, định để chiếc bóng lại cho kiến mượn làm ô. Bé đi bóng cũng bước, ý của bé chẳng thành. Sao chiếc bóng xấu thế, không đứng được một mình.